Phim được lồng tiếng bởi Moshi Media Bắc Kinh. Mặt kim hiệu quý từ xưa đã có, dời non lấp biển, trộm mộ tìm kho báu. Mặc dù những chuyện họ làm không phải là liếm máu trên lưỡi đao, nhưng cũng đã trải qua ngàn chuyện lạ chưa từng nghe đến. Chuyện tà ác gì cũng có thể gặp. Tôi nói chứ đây là mộ cổ của Cao Sương hả? Nè, cả cái hầm mộ này chỉ có mấy cái bánh tổ bị niêm phong bằng sắt, ngoài ra thì không còn gì nữa đó. Tôi nghĩ là ông cọp nhà mấy người hôm nay mất linh rồi. Kiên nhẫn đi anh Mập, chúng ta phải tin tưởng đồng đội. Ê, Tham Mưu Dương, cô có ý gì đây hả? Hai người còn chưa kết hôn nữa, sao bây giờ chồng hát vợ khen, hợp sức uy hiếp người khác vậy? Quá đáng. Gấp gáp cái gì? Trước cửa này có 100 lớp khóa, phía sau ắt có vua. Sống ở đây. Không phải chứ, hay là thiếu chút gì đó rồi. Lập binh, đấu, dạ, giai, trận, liệt, tiền, hành, bạc kim hiệp quý, hợp thì sống, tách thì chết. Có chuyện gì vậy? Nhìn kìa, chủ mộ. Gà gáy đèn tắt không được chạm vào vàng. Anh Hồ, dừng lại thôi. Hồ Bác Nhất. Anh Hồ. Mãi không thoát khỏi lưỡi người ta đâu. Người bên cạnh người đều phải chết. Anh Hồ, anh nói thử xem, em mặc váy cưới đẹp hơn hay là mặc sườn xám đẹp hơn? cái nào cũng đẹp hết. Anh nghiêm túc chút đi. Anh rất nghiêm túc mà. Nhưng mà em thì lại muốn nhìn thấy anh mặc vest, đeo cà vạt. Anh ta hả? Anh ta mặc vest không có đẹp chút nào đâu. Trước kia đâu phải là chưa từng mặc thử. Dương Hải Quyền, Anh đưa tôi. Nhanh lên. cho anh nói bậy bạ Anh nè. nằm xuống cho tôi. Được rồi, anh Hồ, tiến lên. Nằm xuống đó. Đánh anh ta đi. Tôi sai rồi, tôi biết sai rồi.
Anh chính là Hồ Bác Nhất sao? Bác Nhất. Lễ thành lập quân đội. Hiểu không? Bọn tao tới tìm Dương Khải Quyền. Hắn thiếu tiền phùng gia của Đông Thành. Tìm anh ta thì đến chỗ tôi làm gì? Đừng có giở trò này nha. Ai cũng biết hai người chính là anh em tốt, sống chết có nhau mà. Bác Nhất. Đúng vậy. Trước kia là anh em tốt. Sau đó cướp bạn gái tôi rồi bỏ trốn. Chỉ dâu xài chung đó. Anh hiểu chứ? Chửi tao sâu. Bọn tao chạy từ trạm Quảng Đông tới đây đó. Có không? Có không? Có không? Hồ Bác Nhất à, lúc nãy nói vậy là sao? Tôi nói cái gì chứ? Tôi quyến rũ chị dâu ở nhà cậu. Tôi không phải vừa mới nói rồi Muốn sao? tuyệt giao thì nói cho rõ ràng đi. Uổng công tôi ngày nào cũng đợi tính quá. Về nha, anh đợi chút đã. Đừng động thủ nha. Hôm nay tôi động thủ thì sao? Tôi động thủ thì sao? Tôi động thủ với anh luôn đó. Thả tôi ra. Tôi sẽ động chết anh luôn. Tiểu tử anh chạy nhanh thật đó. Sao chạy nổi từ Quan Châu đến đây vậy chứ? Tôi sẽ đập nát anh. Đuổi theo. Sao đám người đó lại muốn bắt anh? Tôi với Đại Kim Nhã Bắc Kinh mở công ty đồ cổ, kết quả phá sản nên vậy nặng lãi đó. Phần tiểu tụi nó trốn mất tiêu rồi. Tôi không tới tìm anh thì tìm ai đây? Phản bội tình đồng đội dứt bỏ tình cảm chắc mạng chính là anh đó. Tuyết Lê hận anh muốn chết luôn đó, anh có biết không? Hả? Anh để lại lá thư xong rồi đi mất. Vừa đi thì đi luôn 2 năm trời. Anh có biết cái gì gọi là phản bội không? Lại đi. Hơn nữa Tuyết Lê. Đợi đó, bọn chúng ở bên này nè. Chết đi. Chạy. Đã gặp Thái Bạch còn thêm thất tinh nữa. Gần quá thì càng nguy hiểm. Bên này. Không đúng. Cửa sinh phải ở đây chứ. Ê nè. Người của mình á. Anh Mập. Chúng ta đi đâu đây? Nè. Anh Mập à, đừng ngủ nữa. Xảy ra chuyện rồi kìa. Ủa, tỉnh rồi hả? Mạc Kim hiệu quý Hồ Bác Nhất. Đúng là trăm nghe không bằng một thấy. Anh là ai? Tôi là Hứa Cảnh Lâm. Từ ngày được sự quỹ thác của giáo sư Trần đến mời anh tham gia một dự án trục vớt văn vật ở biển Nam Mời Hải. sao? Đây là bắt cóc đó. Thật sự xin lỗi. Đây cũng là ý của bạn anh. Hy vọng có thể giúp anh tìm lại chút cảm giác quen thuộc. Được rồi. Ê, được rồi. Nè, ăn bánh bao đi. Nè, ăn bánh bao đi. Đây là món văn vật mà chúng ta cần tìm lần này. Kính soi xương của Tần Dương. Nó chính là một trong những quốc bảo thất lạc rất quan trọng của quốc gia trong thời kỳ dân quốc. Mấy năm trước có thông tin nó từng xuất hiện trên một con tàu du lịch tên là Marimau. Nhưng rất tiếc là con tàu và kính soi xương của Tần Dương đã cùng nhau chìm xuống đáy biển. Kính soi xương của Tần Dương có soi được yêu ma trên người anh không? Vị này cũng là chuyên gia thám hiểm đại dương mà chúng tôi đặc biệt mời đến lần này. Lôi tiên sinh, Lôi Hiển Minh. Hồ tiên sinh, Chú Minh. đã lâu không gặp. Thám hiểm đại dương à? Còn chuyên gia nữa chứ. Chú của con là thủy thủ lâu năm, cũng đã sống cả nửa đời lên đên trên biển. Con không phải chuyên gia hay sao?
đều vì kiếm cơm thôi, nể mặt chút đi. Ta từng nghiên cứu về kính soi xương của Tần Dương. Nó hoàn toàn không phải là một món đồ đồng bình thường. Bản thân nó có một loại sức mạnh bí ẩn. Là như vậy Hồ Tiên Sinh. Khu vực mà con tàu Mau xảy ra chuyện gọi là vùng xoáy san hô. Nó còn được gọi là mồ chôn tập thể Nam Hải, cũng là nơi xảy ra rất nhiều vụ đắm tàu thuyền. Các thiết bị định vị khảo sát bây giờ ở nơi đó đều mất tác dụng. Đội trục vớt tàu thông thường muốn vào được đó rất khó khăn. Có thể còn phải dùng đến một vài thuật chiêm tinh và sử dụng cả phong thủy để kiểm tra mạch đất. Để cho món quốc bảo này không rơi vào tay nước ngoài lần nữa, chúng tôi mới gấp gáp mời những nhân tài như Hồ Tiên Sinh đây gia nhập. Sao vậy? Là vậy. Các người đưa tôi đến đó bằng cách nào đây? Rồi làm sao đưa tôi về? Hả? Nhìn tôi cũng vô ích. Anh ta không đi tôi cũng không đi được. Tôi đâu có giống như anh ta đâu. Tôi sẽ không dễ dàng phản bội tình cảm cách mạng. Hồ Tiên Sinh, giáo sư Trần đối với anh cực kỳ tin tưởng. Xin anh hãy suy nghĩ thật kỹ. Không đi. Vậy thì tốt rồi. Anh ta đi thì tôi không đi. Tuyết Lê, nhiệm vụ lần này của chúng tôi vô cùng khó khăn. Tôi tin rằng Hồ Tiên Sinh nhất định có thể làm được. Không phải cô hiểu anh ấy nhất sao? Tôi xem người này đã chết từ lâu rồi. Chúng ta không đi được không vậy? Không được. Cái kính đó rất là tà ma. Vậy hả? Tà ma cỡ nào? Tấn Cương, mộ cổ của Cao Sương. Còn nhớ chứ? Tất nhiên là tôi nhớ. Tôi nhớ là kể từ lúc đó chúng ta đã không còn quan hệ gì nữa rồi. Ê, tấm bùa chú dán ở trên đó giống y hệt như lần này. Em nhìn đi. Tấm bùa chú trên đó gần như giống y hệt. Sao lại có tấm ảnh này? Ê, mặc dù anh không biết tấm bùa này là gì, nhưng anh biết chắc chắn nó sẽ hại mọi người. Em hiểu chưa? Tôi không muốn nghe anh nói nhảm. Không, cái tấm bùa đó nè, Lệ Dương. Hồ Bác Nhất, tôi nói cho anh biết. Thứ nhất, công việc của tôi giống như phải đối mặt với nguy hiểm. Lề mề do dự quá mất mặt. Thứ hai, tôi đã hứa với giáo sư Trần tôi không phải tiểu nhân, không biết giữ chữ tín. Thứ ba, giữa tôi và anh không còn bất cứ quan hệ nào hết. Chúc ngủ ngon chú Minh. Ngủ ngon. Là cây hải liễu. Loài cây mọc sâu dưới đáy biển, trải qua mấy chục ngàn năm mới thành hình, cực kỳ kiên cố. Đúng là con tàu tốt. Đúng là không tệ. Anh bới lông tìm vết nó đi. Được, đi thì đi. Dù sao cũng là sở trường của tôi. Anh giống như đang chọn tàu vậy. Xin hỏi ngài hỏi gì? Nguyễn Hắc, gọi tôi là bác Nguyễn được rồi. Đây là con gái tôi Đa Linh. Tuyết Lê à, lúc nãy tôi đã suy nghĩ, hay lần này chúng ta đi chung đi. Vậy thì tốt quá rồi. Quan nghênh. Hoan nghênh. Nè, cái tàu này không có ổn đâu. Anh nói đi. Cũng tốt mà. Chiếc tàu này làm từ cây hải liễu đó. Hả? Hải liễu thuộc tính cực âm, là một trong 5 con quỷ thời cổ đại. Tất cả những người đã chết vì đắm tàu đều hóa thành ma bám trên con tàu này. Đây chính là một loại bùa chú. Lái con tàu này ra biển hả? Sao có thể không xảy ra chuyện được? Em gái không cần sợ đâu. Hồ Tiên Sinh, có phải anh hơi mê tín quá rồi không? Ra biển thì không mong may mắn sao? Chú Minh. Cũng có một chút đạo lý đó. Thấy chưa? Bác Nguyễn, con tàu này thực sự từng vượt qua vùng xoáy san hô hả? Từng đi. Nó tên gì vậy? Tam xoa kích. Tam xoa kích. Lấy nó đi. Đại Sơn, đem cái rương lớn ở phía sau xuống khoang tàu đi. Nào. Khoang tàu là khu vực tư nhân, các người không được xuống đó đâu. Vậy thì thôi đi. Tôi đoán lần này anh Hồ chắc chắn không tới được rồi. Không. Ta cược nó nhất định sẽ đến.
Ông hiểu anh ta bằng tôi không? Nhưng mà ta hiểu tình yêu hơn anh. Nè, không phải chứ. Ông già độc thân hơn 50 tuổi như ông á, mà lại kêu là ông hiểu tình yêu hơn tôi. Lôi Hiển Minh ta lúc còn trẻ cũng là một chàng trai đa tình đó nha. Ta có thể nhìn ra được ánh mắt của nó. Cược 10 đồng sao hả? Cược thì cược, 10 đồng thì 10 đồng. Nè, ánh mắt sao mà đọc được. Nè, lần này chịu phục chưa? Không lẽ ta nhìn sai thiệt hả? Đúng là nói lời giữ lời ha. Nè, đừng ngồi ở đó, ngồi cao vậy nguy hiểm lắm đó. Trời, anh tới hồi nào vậy? Thằng nhóc! Hồ tiên sinh. Trời. Anh chịu đến thật là quá tốt. Hoan nghênh, hoan nghênh. Tôi sợ anh ta xảy ra chuyện đó. Tôi nói anh thiệt tình, sao miệng của anh nói chuyện xui xẻo quá. Nào nào, đem đống đồ qua đây. Nhìn anh đi, ướt như con chó chết đuối vậy. Tôi đem cho anh đồ nè, lát nữa thay ra đi. Ê, Hả? Tiền gì? nhân dân Tiền tệ. Nhân dân 20 tệ đồng. gì? Đưa tôi tiền. Không phải đâu. Nè, có phần của tôi mà. Tôi còn mắc hơn người ta kia Tôi kìa. chỉ còn có 7 đồng rưỡi à. Đưa tiền cho tôi. Không được đâu, tôi còn có 7 đồng rưỡi thôi. Tiền đâu? Nè, tôi lừa ông già hơn 50 tuổi như ông làm gì chứ? Đưa tiền đây. Bây giờ chúng ta đang sống ở đây, sau đó đi từ chỗ này đến chỗ này, rồi lại đến chỗ này. Chuyện của anh với Tham Mưu Dương vẫn chưa giải quyết sao? Tụi ta là con gái mà, ít nhiều cũng miệng cứng lòng mềm. Anh có thể mềm mỏng được thì mềm mỏng. Nhìn tôi làm gì? Giải thích đi. Nhìn ra rồi hả? Người trên tàu đều nhìn ra cả đó. Kể từ khi ánh mắt đầu tiên tôi nhìn thấy cô ấy thì đã cảm thấy cô ấy chính là người tôi luôn chờ đợi. Yersinia hả? Hiểu tôi đó. Cô ấy rất bí ẩn, giống như sương mù, như mưa, có khi còn giống gió nữa. Nhưng mà cho dù kết cục sao, Ovado cũng sẽ luôn trở về bên cạnh Yesenia để bảo vệ cô ấy, liều mạng để bảo vệ cô ấy. Là Ngọc Ánh Trăng. Lần này giàu to rồi. Thế sao? Được. Vậy chúng ta cứ làm như anh nói là được ha. Được thôi, không thành vấn đề. Ấy, Hồ tiên sinh. Anh đến tìm Tuyết Lê sao? Tuyết Lê, Hồ tiên sinh đến rồi. Tôi đi trước đây. Được. Hai người nói chuyện đi ha. Bye bye. Bye bye. Anh ta đến đây làm gì? Đến bàn công việc. Em bàn công việc mà vui vẻ đến vậy luôn hả? Anh ghen hả? Anh ghen cái gì chứ? Nếu không có gì thì thôi vậy. Nè, sao em đóng cửa? Lại còn hút thuốc nữa chứ. Liên quan gì đến anh? Em có hiểu anh ta không? Không hiểu cho lắm. Nhưng tôi cảm thấy con người anh ta khiến cho người khác có cảm giác chân thành. Tuyệt đối không phải loại người vào trận bỏ chạy, là người đàn ông đáng để dựa dẫm đó. Ê, đừng có hút thuốc nữa. Khí quản em không được khỏe đâu.
Đúng, chính là cái cảm giác đó đó. Tại sao em cứ đi theo anh vậy? Em muốn về nhà. Anh đã nói với em rồi. Anh không biết nhà của em ở đâu. Đừng có đi theo anh nữa được không? Em muốn về nhà. Cẩn thận chút. Được. Qua đây. Bác nhân nhất, ngươi mãi mãi phải không thoát khỏi lời người ta đâu. Người bên cạnh ngươi đều phải chết. Sao tôi lại ở đây vậy? Anh lại làm sao nữa vậy? Lão Dương, mở cửa ra mau. Tôi đã nói rồi, nơi này là khu vực cấm. Mở ra mau. Thật ngại quá. Đây là Hoa Hải Thạch, là dùng để trấn áp âm khí và vong linh trên tàu Hải Liễu. Đây là phương thức bí mật của chúng tôi đó. Không đúng. Trước kia ở đây có quan tài. Hả? Đây, chỗ này. Còn có người của anh nữa. Hồ tiên sinh, tôi không biết anh đang nói cái gì. Anh không phát hiện người của anh mất tích hả? Không có, đủ hết rồi mà. Nhìn đi. Đại Sơn, Tiểu Tô đâu? Cậu ấy trong phòng sắp xếp hồ sơ, làm công việc buổi sáng rồi. Đi, nhanh lên. Không đúng.
Nghe nói là anh từng đi lính. Chúng ta xem như có duyên. Ông cũng từng đi lính à? Tôi là dân tị nạn chết trong chiến loạn, bò ra từ trong mồ chôn người chết. Chúng ta như nhau thôi, đều là người phải sống trong ác mộng. Vậy thì cô gái đó, Đa Linh, không phải con gái của ông đúng không? Nó là người tôi đưa về từ vòng xoáy san hô, và cũng là cô gái mang theo ác mộng. Nhớ kỹ, cơn ác mộng sẽ giết người đó. Ông còn tin tôi sao? Anh Hồ, anh nói coi cái này gọi là gì đây? Mà kim hiệu quý, hợp sức thì sống, tách ra thì chết. Tôi, Dương Khải Quyền, mãi mãi tin tưởng Hồ Bác Nhất. Tôi giờ bị ma ám rồi. Ý anh là sao? Năm ngoái, ở cổ mộ Cao Sương, cậu còn nhớ cổ quan tài bằng đồng đó không? Nhớ chứ. Lúc đó chúng ta tốn bao nhiêu công sức đi vào trong nắp quan tài vừa mở ra, còn chưa kịp thấy gì hầm mộ đã sập rồi, không dễ dàng mà thoát được. Anh đã nhìn thấy gì hả? Tôi đã nhìn thấy ma nữ. Kể từ lúc đó về sau, luôn có một cô bé đi theo tôi, không thể trốn thoát được. Hèn gì kể từ sau khi anh rời khỏi ngôi mộ cổ lại trở nên kỳ lạ vậy. Anh gặp phải chuyện này nên nói với hai chúng tôi mới phải chứ, để mọi người chia sẻ với anh. Anh chỉ để lại lá thư rồi đi mất tiêu. Tuyết Lê cô ấy. Đừng có để cô ấy biết. Với tính cách của cô ấy, nhất định sẽ đòi tra rõ nguyên nhân. Tôi không muốn cô ấy giống tôi hiện tại đâu. Vậy thì ít nhất anh cũng phải nói với tôi mới đúng chứ. Anh quản được cái miệng của anh chắc. Nói cũng phải. Vốn dĩ lần này tôi không nên đi cùng mọi người, nhưng cô ấy cứ đòi đi tìm cái kính đó. Bùa chú được khắc trên cái kính kia với bùa chú trên cổ quan tài đồng giống y hệt nhau. Có phải là anh nghi thần nghi quỷ quá không? Anh nói chuyện chúng ta làm chính là đào mộ trộm vàng, nên trên người kiểu gì cũng có thứ dơ bẩn, nên chuyện này cũng là bình thường thôi mà. Bây giờ anh quay lại tàu, tranh thủ thời gian ăn no ngủ kỹ đi. Ngủ 3 ngày 3 đêm, tranh thủ tẩm bổ lại cơ thể, dương khí. Dáng vẻ bây giờ của anh giống như thận có vấn đề vậy. Dương tham mưu á, người ta thích chính là Hồ Bác Nhất uy phong ngời ngời năm đó. Bây giờ á, nhìn anh đi, giống như một ông già độc thân hay nói mấy lời kiểu như là ngu ngốc. Mà anh cũng ngu thiệt mà. Dạ, trời, kẹp chết tôi rồi anh Hồ. Phim được lồng tiếng bởi Moshi Media Bắc Kinh. Máy kinh dị, la bàn đều vô hiệu rồi. Có phải chứng minh chúng ta đã tới gần vòng xoáy san hô rồi không? Sương mù dày đặc như vậy, chúng ta phải có phương hướng. Được rồi anh Hồ, anh đừng nghĩ nữa. Mau lấy bảo bối gia truyền của anh ra đi, để cho mọi người được chiêm ngưỡng nào. Để tôi. Biết đây là gì không? Không biết còn nhìn làm gì. Đây là bí thuật về núi lấp biển gia truyền của Tuyết Lê á. Ti Mã Ngư. Là Ti Thiên Ngư. Phải, Ti Thiên Ngư, đúng. Bồ Thái âm này trộn với âm tinh. Trăng thuộc tính âm, đặt trong cốc thủy tinh giống như dần trăng sáng trên đĩa. Ti Thiên Ngư trời sinh nhạy cảm với tính âm. Đầu cá sẽ hút lấy tinh hoa của thái âm từ phía đông. Đây là tính chất vật lý tự nhiên, không bị ảnh hưởng bởi tác nhân bên ngoài, cho nên đầu cá sẽ luôn chỉ về hướng của thái âm. Chính là hướng đông. Quả nhiên là truyền nhân của Gia Cô Tiêu phái Bàn Sơn. Lợi hại thiệt đó. Theo như tính toán từ trước,
Nếu không có gì bất ngờ thì chỉ còn khoảng 1 ngày nữa thôi, chúng ta có thể vào đến vòng xoáy san hô. Ê, Đón lấy. Rồi đón được rồi, lấy. nhắm Nè. chuẩn vô. đến rồi. Thế rồi, Nhắm cho chuẩn đó. nhắm chuẩn đó. Thời tiết thay đổi, Đem người lên đi. nhưng mà em gái Lên đừng lên. sợ nha. Được rồi, Có được anh rồi. Mập ở đây, chắc chắn không có vấn đề Nhanh gì lên đâu. đi. Đó là gì vậy? Nhanh đi, nhanh đi, nhanh đi. Đã biết rồi. Mau lên, mau lên. Được rồi. À, biết rồi, biết rồi. Ủa, đó là cái gì vậy chứ? Đó là tàu ma. Những dòng linh gặp nạn chết ở trên biển đều ở trên con tàu đó. Đó chính là con tàu ma. Chỉ cần nhìn thấy nó thì sẽ bị đeo bám, không một ai thoát được hết. Con tàu ma đó chắc là xác của một con tàu khổng lồ. Bây giờ rất khó để nhìn rõ được. Cũng không biết hướng của nó. Rất có khả năng sẽ đụng phải nó. Phù hộ cho chúng con bình an và luôn khỏe mạnh ha. Thuận buồm xuôi gió, thuận buồm xuôi gió, không điều cấm kỵ, không điều cấm kỵ. Nam mô A Di Đà Phật. Tăng tốc, tăng tốc, mau tăng tốc đi. Bác Nguyễn, tăng tốc tiến lên. Mẹ kiếp. Tàu ma này muốn kéo chúng ta vào động ma không đây. Anh Mập, đưa cho tôi. Mau lên đi. Lần này anh sẽ không buông tay chứ. Lần này thì anh nhất định phải giữ cho chặt vợ của anh vào. Kéo lên. Mau trèo lên. Lên mau. Mau trèo lên. Mau lên. Mau lên, Nhanh lên đi. mau vào đây. Qua đây, qua đây. Nhanh lên. Mập, qua đây. Ở đây. Có gì đó trôi qua đây. Mau lên, mau kéo đi.
Càng đến gần dòng xoáy san hô, chuyện lạ sẽ càng nhiều. Mọi người nhớ phải cẩn thận vô. Làm sao đây? Tàu ma đó sẽ còn quay trở lại. Không phải là tàu ma, Sao có thể không phải? Bây giờ nó như hồn ma bất tán bám theo chúng ta. là xoáy nước. Chúng ta đang xoay vòng theo dòng hải lưu. Đúng vậy, theo như ghi nhận, xung quanh khu vực dòng xoáy san hô đúng thật là có hiện tượng các dòng chảy hỗn loạn khá mạnh. Xem ra là chúng ta ngày càng đến gần mục tiêu rồi. Ê, dòng xoáy san hô, chúng tôi tới đây. Lão Khải này tới rồi đây. Dòng xoáy san hô chắc là một mảnh đất thềm lục địa bị chìm xuống, tạo nên quần đảo bị chôn vùi. Mọi người nhìn đi, vòng tròn rặng san hô bên ngoài là dòng xoáy ngoài. Bây giờ chúng ta đã đến được chỗ này. Từ đây chúng ta sẽ bắt đầu hành động. Dòng xoáy ngoài tương đối an toàn. Nếu như có thể tìm được con tàu đắm, vậy thì quá tốt. Nếu như không tìm thấy, xem như uổng công một chuyến cũng chẳng sao. Nhưng phải nhớ kỹ, không được đến gần khu vực trung tâm dòng xoáy. Không ai trong chúng ta biết vị trí cụ thể của mắt biển, nhưng mà những người đã từng đi biển, nếu đó mắt biển rất đáng sợ. Chính là khu vực không đáy trên biển. Chú Minh, chú có thể bắt đầu thu hoạch rồi. Cái gì? Chúng tôi đều biết chú đến đây vì cái gì. Chú ý an toàn nha. Tuân lệnh madam. Những người khác chia thành 3 nhóm nhỏ hành động. San hô và các loài cá dữ ở đây không ít đâu. Trước khi xuống nước, nhớ trang bị thuốc chống cá mập. Sau khi xuống nước, xin mọi người tuyệt đối phải cẩn thận, quan sát chú ý lẫn nhau. Hôm nay chúng ta sẽ tìm kiếm ở phạm vi này. Đây là vị trí Marymount có khả năng xảy ra tai nạn nhất. Ngày mai chúng ta sẽ qua đây tìm thử. Tôi đang nghĩ, có phải chúng ta nên thử xông vào trong vòng xoáy này hay không? Không được, như vậy quá mạo hiểm. Anh Cảnh Lâm, mục đích chúng ta đến đây lần này chính là để dò đường cho đội trục vớt quốc gia. Giờ chúng ta chưa chuẩn bị kỹ càng. Nếu như anh cứ xông vào như vậy sẽ nguy hiểm đến tính mạng tất cả mọi người. Tuyết Lệ, chúng ta đã bỏ ra nhiều nhân lực vật lực đến vậy rồi. Nếu cứ trở về tay không thì thật đáng tiếc. Tôi cảm thấy xứng đáng để mạo hiểm một lần. Cô nghĩ thử xem, nếu như chúng ta thật sự thu hoạch được gì đó thì sẽ tiết kiệm cho quốc gia biết bao nhiêu. Cô thấy sao? Cô ấy vẫn còn xuất hiện sao? Ta nhìn thấy cậu có lúc nói chuyện với không khí. Ta cũng đã từng bị ác mộng dày dò, từng muốn tự tử. Cho đến một ngày, ta ra biển, bất ngờ rơi vào vòng xoáy san hô.
Ở đó ta đã gặp được Tam Xoa Kích. Không biết trước đó đã xảy ra chuyện gì, thủy thủ trên tàu đều chết hết. Đa Linh lúc đó bị nhốt trong lòng. Ta đã đưa nó về. Mỗi ngày nó giống như sống trong ác mộng. Ta đã tốn rất nhiều thời gian nó mới chịu chấp nhận ta. Từ đó về sau, ta không còn nghĩ đến cái chết nữa. Cho nên lần này quay lại vòng xoáy san hô cũng là vì nó sao? Ở quê ta có một câu nói: cách tốt nhất để thoát khỏi ác mộng chính là quay lại nơi mà ác mộng bắt đầu. Mọi người có muốn biết ngài Marymount đột nhiên mất tích đã xảy ra chuyện gì không? Nghe nói mặt trăng tối hôm đó vừa to vừa tròn. Marymount đã bất ngờ đi lệch khỏi con đường của nó và lạc vào vòng xoáy san hô. Lúc đó, tên thương buôn từ Nam Dương đã lấy ra kính soi xương của Tần Dương ra để chơi. Hắn đã phát hiện hắn ta nhắm mắt lại, hoàn toàn chìm đắm. Hơi, Ông đừng có diễn nữa, nói thôi được rồi, sau đó làm sao? chính là vào lúc đó, thủy thủ đoàn thấy trên biển trôi tới một cổ quan tài. Bọn họ đã vớt cổ quan tài đó từ dưới biển lên. Gương mặt của xác chết nữ đó lại giống y chang gương mặt của cô gái trong gương. Có thể biết được sau đó đã xảy ra chuyện gì. Được rồi. Sau đó mặt biển biến thành biển máu, rồi tao chim. Hết rồi hả? Hết rồi. Không hay hả? Hả? Đó là gì vậy? Nè, là cổ quan tài đó. Chú Minh à, có phải là cái chú nói không? Không thể nào, trên biển sao có quan tài được? Quan tài trôi trên biển, không may mắn. Có gì không may chứ. Ông có biết đây gọi là gì không? Là Long Dương gia tặng quà tới cho chúng ta. Được rồi, đừng ngơ ra nữa. Vớt lên đi. Nè, làm việc đi. Vớt lên. Sao lại không được? Hình như bên đó có đạo. Hòn đảo đột nhiên xuất hiện trên biển là đảo ma đó. Đảo ma kết nối với mắt biển. Hóa ra truyền thuyết là thiệt. Anh Hồ à, anh cho ý kiến đi. Tôi đồng ý với chú Minh. Tốt hơn là đừng đụng đến quan tài đó. Truyền thuyết về kính soi xương của Tần Dương đều có liên quan đến quan tài trên biển. Nói không chừng chúng ta có thể tìm được manh mối. Dứt lên đi. Khó trách cổ quan tài có thể nổi trên biển. Hóa ra là con rùa lớn này nâng nó lên. Tôi đoán con rùa này chắc cũng ngàn tuổi rồi. Hơi giống với hình ảnh ở trên kính soi xương của Tần Dương. Không sai. Tôi còn nhớ lúc ở cổ Liên Nô, trong lòng đất trồi lên một cổ quan tài bằng đồng thời chu, gọi là Bát Yến Tiệc của Chu Mục Dương. Qua văn trên đó với hình ảnh này cực kỳ giống nhau. Những hình ảnh này đều ghi lại một vài sự kiện lịch sử. Truyền thuyết kể rằng ở tận cùng Nam Hải có một nơi được gọi là Hận Thiên Quốc. Hận Thiên Quốc? Đúng vậy. Hận Thiên Quốc còn được gọi là Quy Hư Quốc. Người xưa nói Quy Hư là vực sâu của trời đất. Tất cả biển hồ sông suối cuối cùng đều sẽ chảy về Quy Hư, mãi mãi không thể lấp đầy. Hình như là nói mắt biển của Nam Hải.
Không lẽ thứ bên trong cổ quan tài này là hài cốt của người Hận Thiên, mà kính soi xương của Tần Dương cũng là đồ vật của Hận Thiên Quốc? Theo như ghi chép, người Hận Thiên nắm giữ bí mật lửa rồng. Chu Mục Dương cũng đã từng phái sứ giả đến Hận Thiên Quốc mượn lửa rồng để đúc thành vạc, chính là bát yến tiệc của Chu Mục Dương. Vậy thì xem ra kính soi xương của Tần Dương rất có khả năng là được lửa rồng đúc nên. Đúng vậy, chính là nó. Lửa rồng? Chính là một loại lửa có thể cháy được trong nước. Trên quan tài đồng của nữ quỷ cũng có bùa chú giống như vậy. Quan tài đồng nữ quỷ? Hả? Luyện thuyền cả buổi trời, vậy có mở hay không đây? Mở. Ê, Mở đi. Hứa tiên sinh đừng có mở, đừng có mở. Trên đó có quẻ tượng. Chấn lai hít hít, tiếu ngôn ách ách, chấn kinh bách lý, bất tán quỷ sướng. Quẻ thuần chấn. Nè anh Hoa, tình hình của chúng ta hiện tại thì quẻ thuần chấn là tốt hay xấu đi? Chưa rõ các hung, nhưng quẻ bói này rất thú vị. Nó là người phải biết tôn kính. Mất đi sự tôn kính thì sẽ đi quá giới hạn. Đi quá giới hạn, cuối cùng sẽ trở thành yêu ma. Bây giờ chính là lúc chúng ta đến gần bí mật của dòng xoáy san hô nhất. Quan tài này nhất định phải mở. Nào, mở đi. Nè, một, hai, ba. Cứu tôi với! Bác Nguyện, đến hòn đảo đó đi, mau lên. Hứa tiên sinh, đừng có đùa nữa mà. Đó chính là đảo ma đó. Hòn đảo đó rất có khả năng là cánh cửa mở ra bí mật của kính soi xương. Nếu như là bị biến mất, chúng ta sẽ không còn hy vọng gì. Chúng ta không thể mạo hiểm nữa. Tuyết Lê, đây chỉ là sự cố thôi. Không phải chúng ta đã giải quyết xong rồi sao? Hả? Bác Nguyễn, Không được. Không chỉ vì chúng ta mới tới được đây, chỉ một bước nữa là tới được chiến thắng. Nếu rút lui thì đồng đội tôi sẽ chết uổng phí. sao tôi lại thấy anh rất vô tình với đồng đội của mình? Tuyết Lê, vì sự nghiệp vĩ đại có chút hy sinh, điều đó cũng xứng đáng mà. Điều bây giờ chúng ta đối mặt rất có thể là bước tiến quan trọng nhất trong lịch sử loài người. Bị thương không nhẹ ha. Mấy hôm nay không gặp, anh trốn đi dưỡng thương sao? Hứa Cảnh Lâm, tôi thấy đám người chuyên làm nghiên cứu này của anh cũng biết cách dùng súng lắm đó chứ. Cái kính đó quan trọng đến vậy sao? Anh chỉ là một tên trộm mộ thì hiểu cái gì? Anh biết nó có ý nghĩa gì hay không? Hơn cả mạng người hả? Đại Sơn. Qua đây thử coi. Không phải chứ. Mọi người nhìn kìa. Hả? Đi.
Chết bà mày đi. Đi thôi. Bác Nguyễn, mau lên. Đi thôi. Anh Âu, giữ chặt lấy. Vào trong đi. Đi thôi anh Âu, đi. Lão Dương. Đại Sơn, mặc kệ anh ta, voi đi. Mau voi đi. Bà nội cha mày. A Cổ. Đừng qua đó. Ây cha, nhìn nó cũng có vẻ thân thiện quá chứ. Thứ giấu trong khoang tàu là nó sao? Thật xin lỗi, hôm đó tôi đã che giấu. Nó tên là A Cổ, là bạn của Đa Linh. Tôi đã đưa nó về chung từ vòng xoáy san hô. Năm đó là nó đã cứu Đa Linh. Tôi đưa A Cổ về, nó càng ngày càng lớn. Tôi sợ nó làm hại người vô tội nên đã giữ nó ở đây. Hôm đó tôi tưởng là nó đã chạy trốn rồi, không ngờ là nó vẫn còn ở trên tàu. Nó sẽ không làm hại các anh đâu. Chắc là nó đã xem các anh là bạn của Đa Linh rồi. Xin lỗi anh. Ê, tôi nói nè, tên nhóc này đáng yêu quá ha. Chà, sao mặt trăng này to quá vậy? Hôm nay là 15 sao? Biển, trăng trên biển. Là lửa rồng.
Theo như sách cổ viết, trên thế giới có 4 loại lửa: trời, rồng, người và ma. Long mạch thiên hạ bắt nguồn từ Côn Luân, nhưng chỉ có Nam Long là từ Nga Mi theo sông chảy về hướng đông, cuối cùng trở thành 9 nhánh 13 mạch ở Nam Hải. Trong đó chỗ giao nhau của hai mạch sẽ càng dễ xuất hiện hiện tượng lửa rồng cháy trên biển. Vậy giờ chúng ta đi đâu? Theo Càn Càng sao? là cửa khai. Nếu như chúng ta so sánh dòng xoáy san hô với trận đồ bắt quái, trước đó chúng ta ở chân là cửa Thương. Phải chọn một cửa từ trong 3 cửa cát là mục tiêu. Chỉ có cửa khai ở Càn là tốt nhất, được quẻ vô vọng. Nguyên, Hanh, Lợi, Trinh không làm việc xấu thì hanh hợp với chính đạo thì thuận. Hồ tiên sinh, đây... Muốn sống thì nên dừng lại đi. Nhưng quẻ bói này nói ra thì cũng rất thú vị. Nói là người theo chính đạo, làm gì cũng tốt. Người làm gì không đúng đắn thì tất có tai họa. Lửa rồng hết rồi, chúng ta an toàn rồi. Không thấy đảo ma đâu nữa. Đúng vậy. Sao lại như vậy chứ? Cuộc chiến thực sự chỉ vừa mới bắt đầu thôi. Sức nóng do lửa rồng sinh ra đột nhiên nguội lạnh sẽ tạo ra xoáy nước. Chúng ta phải tránh khỏi mắt biển. Bây giờ chúng ta đang ở trên mắt biển của Quy Hư rồi. Hả? Làm sao đây? Làm sao đây? Sống tức là chết, chết tức là sống. Giờ chỉ có thể đi vào cửa tự để tìm đường sống thôi. Tất cả vào trong khoang tàu, tìm chỗ nào an toàn rồi bám chặt. Đẩy nó đi, đẩy đi. Mọi người cẩn thận đó. Anh Lâm, cứu tôi với. Anh Lâm à. Buông ra, buông ra, Cứu tôi với. buông ra. Anh Lâm à. Đừng kéo tôi. Cứu tôi với. Buông ra. Không sao chứ? Không sao. Không sao. Anh Mập, Anh Hồ. Đa Linh à. Đa Linh. Bác Không sao Nguyễn. chứ? Không sao. Chú Minh à. Chú Minh. Chú Minh. Đứng lên đi. Không sao chứ? Đây là đâu vậy? Rốt cuộc đây là đâu? Chúng ta cứ vậy mà Ầm chết ĩ cả sao? buổi. Thì ra địa ngục Diêm La cũng chỉ có vậy thôi. Ai nói tiền tài là vật ngoài thân?
Khi ta chết đi, không đem theo được. Tôi đem theo rồi nè. Nè, cái trò này của ông giống như là do hai cục giấy rồi đốt vậy, có khác gì đâu. Dù gì á, Osvaldo sẽ luôn trở về bên cạnh Yesenia, vĩnh viễn bảo vệ cô ấy. Bây giờ tôi lại cho là chỗ này giống như tiên cảnh của Trần gian, không phải là tiên cảnh của âm phủ á. Chắc là đã có một trận gió nóng thổi hỗn loạn chặn đứng nước biển. May là có trận gió nóng này, nếu không chúng ta bị đánh cho tan nát rồi. Nơi nước biển đổ xuống chính là Quy Hư. Nơi này rất có thể là di chỉ của Hận Thiên Quốc. Tôi có cảm giác Đa Linh rất có thể là người ở đây. Hả? Tôi đoán là năm đó những người kia bắt Đa Linh đến vòng xoáy san hô chính là vì để tìm ra nơi này. Ý của ông chính là Đa Linh là hậu duệ của Hận Thiên tộc sao? Khó trách Đa Linh thân thủ có chút dị thường. Em gái, em về tới nhà rồi. Nếu như tất cả chuyện này là thật thì Đa Linh đã về lại quê hương rồi. Đây cũng là chuyện tốt. Có khả năng cô ấy là hậu duệ cuối cùng và duy nhất của Hận Thiên tộc. Cho dù như thế nào, mọi người đều không sao là tốt rồi. Nhưng xem tình hình bây giờ, chúng ta vẫn còn nguy hiểm đó. Không biết chúng ta có thể cầm cự bao lâu ở vùng biển 2 tầng này. Chúng ta phải nhanh chóng tìm ra cách. Bác Nguyễn, tàu của chúng ta sao rồi? Mấy năm nay tôi đã nhiều lần cải tạo và thử nghiệm tam xoa kích, chính là cho ngày hôm nay. Tam xoa kích này có 16 khoang nhỏ không thấm nước. Chỉ cần không bị thủng thì cơ bản sẽ không ảnh hưởng gì. Sửa chỗ thủng cũng sẽ không quá lâu. Vậy mọi người bắt tay vào việc đi. Ê? Vết thương bị viêm rồi, phải thay thuốc kịp thời. Nhiệm vụ tiếp theo của chúng ta chính là tìm hiểu địa hình và hướng dòng chảy của Quy Hư. Đó không chừng có thể tìm ra manh mối thoát ra. Mọi người nhìn em. Địa hình nơi này sao lại ở trên người của Đa Linh? Có lẽ là hậu duệ của Hận Thiên tộc đến độ tuổi nhất định sẽ được xăm bản đồ địa hình lên người để lưu lại ấn ký của huyết mạch. Cả Quy Hư giống như bụng cá voi khổng lồ. Nếu như mắt biển chính là miệng cá, vậy thì lỗ khí chính là cửa ra. Tôi nhìn thấy trên người cô ấy có một con chim và một mặt trăng. Đây chắc là chim bay về mặt trăng. Ơi sao anh lại hiểu ra được rồi? Làm sao để tìm được lối ra đây? Bản đồ đường đi chính là hình xăm trên người cô ấy. Bác Nguyễn, Tàu đã sửa xong rồi, mau đi thôi. Tôi nói chứ đám người Hận Thiên Quốc trâu bò thì đều là do lửa rồng tạo ra hả? Sao bọn họ được gọi là người hận thiên? Là vì họ hận ông trời hả? Đây chắc là tộc người tôn sùng mặt trăng. Nhìn mấy người bằng đồng kia đi. Bọn họ lấy việc bắn mặt trời là biểu tượng, nên không phải hận ông trời mà là mặt trời. cửa vào bên đó, nhưng bị chắn mất rồi. Nhiều phế vật như vậy, liệu có cách nào chuyển chúng đi không? Chỉ có thể rời tàu thôi. Chúng ta phải lặn xuống nước, thử xem có tìm được khe hở nào không. Nhưng lần này sẽ là một con đường rất dài, không biết những gì chúng ta chuẩn bị có đủ cầm cự không. Tàu Marimo! Chúng ta chia thành hai nhóm. Anh Mập,
Anh cùng bác Nguyễn và Đa Linh chịu trách nhiệm tìm xem có khe hở nào có thể đi vào không. Những người còn lại đi theo tôi vào trong con tàu bị đắm tìm kính soi xương. Lát nữa tìm được kính soi xương, tuyệt đối đừng có soi mặt mình vào, sẽ gặp ma đó. Trang bị lặn của chúng ta có hạn, nhớ tiết kiệm. Nếu không tìm được kính thì cũng đừng xài hao. Đợi ra ngoài rồi tính sau. Tuyết Lê, cảm ơn. Tôi chỉ vì giáo sư Trần thôi. Chuẩn bị hành động. Bắt đầu làm thôi. Anh nghĩ chúng ta có phải chia xa nữa không? Nếu như là chia cắt, tôi sẽ đợi anh ở điểm cuối. Tôi muốn về nhà. Tôi muốn về nhà. Tôi muốn về nhà. Phim được lồng tiếng bởi Moshi Media Bắc Kinh. Người bên cạnh ngươi đều phải chết. Đừng qua đây! Đừng qua đây! Đừng qua đây! Đừng qua đây! Cứu hộ! Anh không sao chứ? Không sao. Còn đó, mới nãy như chúng ta vậy, suýt nữa là giết ta luôn rồi. Nè, tôi có một tin tốt nè. Tôi vừa mới tìm được một khe hở ở chỗ lối vào đó, vừa đủ cho một người đi qua. Được, tốt quá rồi.
Tôi thấy mọi người đều mệt rồi. Hay là thế này đi, chúng ta quay lại nghỉ ngơi trước để hồi phục thể lực, rồi lại tìm kiếm thêm lần hai. Nếu như vẫn không tìm được kính soi xương thì ta từ bỏ. Đi vào khe hở kia vậy. Người bạn cũ, chúng ta sắp phải chia xa rồi. Kính soi xương của Tần Dương có thể soi được ma quỷ trên người. Tư lệnh Hồ, trễ như vậy rồi, anh đang làm gì đó? Tìm được kính rồi sao? Đâu có. Trong túi anh đựng gì vậy? Kiếm chút tiền lẻ thôi. Đưa cho tôi. Tại sao bắt buộc phải tìm được cái kính đó chứ? Hả? Nói tôi biết đi. Tôi thấy chuyện này có thể làm thì tôi sẽ tìm cho anh. Thấy sao? Được. Tôi nói cho anh. Trước giờ tôi vẫn luôn nghiên cứu về Quy Hưu Quốc. Tôi đã viết báo cáo hơn 10 năm nhưng bị xem là đóng giấy lộn. Tôi thật sự không cam tâm. Nhưng bây giờ đã khác rồi. Kính soi xương của Tần Dương chính là chìa khóa. Anh có biết không, chúng ta đang tạo ra kỳ tích. Đây là đâu? Chính là Atlantis của phương Đông. Sẽ được liệt vào top 10 phát hiện khảo cổ. Sẽ là thành tựu được cả thế giới quan tâm. Tất nhiên sẽ có một nửa công lao của anh. Ồ, một nửa của tôi luôn hả? Anh Trần, tôi không biết anh đã giao dịch gì với người Mỹ. Ông ta già rồi, không làm nên đại sự nữa. Chỉ có người Mỹ mới giúp được tôi hoàn thành giấc mơ này. Ra đây! Ra đây cho tôi! Tôi biết lần này anh đến chỉ để bảo vệ đồng đội đúng không? Hả? Đại Sơn, làm việc. Tiếng thứ nhất, đồng nghiệp của tôi đang làm việc đó. Hả? Tiếng thứ hai. Không được. Đừng. Đã chút. Anh muốn tôi làm gì cũng được. Làm gì cũng được. Quỳ xuống. Được rồi, tôi quỳ đây. Anh tưởng là tôi sẽ đặt cược hết tất cả vào kính soi xương đó sao?
Anh sai rồi. Hậu duệ của Hận Thiên Quốc và máu chảy trên người cô ta có lẽ còn quý giá hơn cả kính soi xương. Còn những người khác giết hết từng đứa. Bây giờ đến lượt anh rồi. Bây giờ đến lượt ngươi rồi. Ngươi sẽ không bao giờ thoát khỏi lời nguyền của ta đâu. Là ông sao? Vậy là lúc nãy tôi tính sai rồi. Con gái ông, tôi sẽ bảo vệ cô ấy. Không phải lỗi của anh. Tôi đã đưa Đa Linh về nhà, không còn tiếc nuối gì. Hồ Bác Nhất, tôi nhìn thấy dáng vẻ tuổi trẻ của mình ở trên người anh. Hãy đưa bọn họ ra ngoài. Đưa Đa Linh ra ngoài. Nhớ kỹ, đừng chịu thua. Ác mộng. Mà Kim Hiệu Quý, hợp sức thì sống, tách ra ác chết. Dương Khải Quyền tôi mãi mãi tin tưởng Hồ Bác Nhất. Ây nè, siết chết tôi rồi. Hồ Bác Nhất, có chuyện gì chúng ta chưa từng gặp? Chúng ta có thể cùng nhau đối mặt. Lần này anh sẽ không buông tay nữa chứ? Nếu như là chia cắt, tôi sẽ đợi anh ở điểm cuối cùng. Tôi vừa mới tìm được một khe hở ở chỗ lối vào đó, vừa đủ cho một người đi qua.
Ê, cậu Mập, cậu làm gì vậy? Anh Hồ với bác Nguyễn tới giờ vẫn chưa quay lại. Này, Tôi phải đi đừng coi kích thử coi động sao. mà. Anh Hồ. Nhóc Hồ. Tôi biết là anh không chết được mà. Nếu không phải nhờ Đại Sơn thì chúng tôi đã chết lâu rồi. Chúng tôi là lính đánh thuê, mặc dù là làm việc lấy tiền, nhưng cũng hy vọng được đối xử tử tế. Đi với chúng tôi đi. Tôi sẽ chịu trách nhiệm. Tôi không đi đâu. Chúng ta phải nhanh nghĩ cách rời khỏi đây. Đây chính là ngọn núi trên người Đa Linh. Chúng ta giờ đang ở dưới chân núi. Đây chắc là chỗ người Hận Thiên tổ chức nghi thức tang lễ, giống như một ngôi mộ vậy. Ê, không phải chứ. Âm ỉ cả buổi, cổ quan tài trôi nổi của chúng ta thấy hồi trước là từ đây mà ra hả? Đúng vậy. Cho nên ngay trên đầu chúng ta chính là đảo ma. Cho nên lúc đầu chúng ta ở ngay lỗ khí của cá voi. Một lên, một xuống, một âm một dương. Chúng ta đi xuống từ cạn, bây giờ lại quay về chấn rồi. Lối đi này chắc là được làm từ gỗ sồi, một trong 3 loại cây linh thiêng thời thượng cổ. Là cây cầu giao tiếp của trời đất, con người và thần trong truyền thuyết. Người Hận Thiên thông qua chỗ này mà đưa quan tài lên trên, để linh hồn họ bay lên cung trăng. Sao bọn họ có thể làm được? Lửa rồng. Ngày rằm 15 trăng tròn, lửa rồng sẽ cháy chỗ này, sẽ sinh ra áp lực, khiến nước biển dâng lên. Khó trách đảo ma sẽ biến mất. Chính là vì nước biển dâng lên nên nó bị chìm xuống. Hả? Vậy chúng ta phải đợi tới 15 tháng sau hả? Sao mà đợi được chứ? Không cần. Người Hận Thiên chắc chắn còn có cơ quan gì đó. Ê, là khối Rubik của Đa Linh. Thượng chấn hạ chấn, bách kinh bách lý. Được rồi. Đó là gì vậy? Phương tiện giao thông của chúng ta đó. Cái thương này có cắn người hay không? Có cắn người không thì không biết, nhưng mà nhìn giống như là
để đặt trân châu vào. Các người nhìn tôi làm cái gì? Ông đoán coi. Tôi nói cho cậu biết, trân châu này để tôi dưỡng lão đó. Còn chưa ăn no hả? Đủ rồi chứ. Wow. Đóng rồi, đóng lại rồi. Đóng rồi. Nhóc Hồ, chú của con đủ nghĩa khí rồi chứ. May quá vẫn còn một ít. Lại nhìn chú làm cái gì? Không phải chứ, mày cũng ăn hả? Lần này trắng tay rồi, còn bị lỗ nữa. Việc cuối cùng á. Xem ra chúng ta phải tạo ra mặt trăng rồi. Hả? Tạo kiểu gì? Trên thế giới có đồng long, đồng nhân, đồng quỷ, đồng ngư là 4 loại bùa chú thể hiện sinh mệnh và không gian trong quẻ cổ. Còn nhớ lúc chúng ta ở mộ cổ Cao Xương có dùng tới cái bùa vô nhãn long không? Bây giờ nên dùng bùa ngư rồi. Kính soi xương của Tần Dương. Hey, âm ý cả buổi còn phải quay về tìm cái kính đó nữa hả? Hey, tôi biết nghe anh lúc nào cũng chừa đường lui mà. Đỉnh. Hành động một mình là để thành anh hùng à? Lập, Binh, Đấu, dạ, giai, trận, liệt, tiền, hành, mạn kim kim yêu yêu quý, quý, hợp lại thì sống, tách ra thì chết. Hay quá. Thật không ngờ lúc ta còn sống vẫn có thể thấy ba người của Mạn Kim trùng trùng kích động quá đi. làm thôi. Cứ để tôi. Chứ hả? Tới nữa hả? Tôi muốn về nhà. Tôi muốn về nhà. Tôi muốn về nhà.
Đừng có sợ ha. Chú sẽ đưa con về. Đi đi. Tại sao lại giết cô ấy? Anh nhìn kỹ đi. Đây là chiến trường. Ngươi sẽ mãi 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 không khỏi lời nguyền của ta. Hồ Bác Nhất. Anh Hồ. Tôi nhớ ra rồi. Tôi nhớ ra rồi. Rút lui. Rút lui hết. Đến đứa bé mà cô cũng không tha. Cô ta là kẻ địch ngụy trang. Anh đã cứu mọi người. Làm tốt lắm. Tôi sẽ không bị cô đánh bại đâu. Cô sẽ phải biến mất mãi mãi. Sao lại như vậy? Hả? Cái thứ này chỉ là ảo giác thôi. Lửa rồng đã cháy lên rồi. Mọi người mau lên tàu. Chuẩn bị xong hết chưa? Chuẩn bị lên cung trăng nào. Nhóc Hồ sẽ không sao chứ? Không sao, không sao đâu. Con làm tốt lắm. Tốt lắm. Anh Hồ, anh mặc kệ tôi lên cuối cùng. Tên mập thối này về phải giảm cân đó. Hứa Cảnh Lâm. Ôi da. Nè, Hồ Bác Nhất tình khốn nhà anh. Hãy đợi anh ở điểm cuối. Nó thả em ra. Cái đồ khốn này. Kính soi xương của Tần Dương. Tao tìm thấy mày rồi. Thả em ra. Hồ Bác Nhất. Đây sẽ là thành tựu được cả thế giới quan tâm. Ta sắp được trao giải thưởng vinh dự cao quý nhất. Không ai được phép ngăn cản ta lấy kính soi xương. Hồ Bác
Chúng ta thành công rồi. Bạn tử. Nhóc Hồ. Nhóc Hồ Anh đâu? Hồ đâu? Nhóc Hồ. Anh Hồ. Nè Mappa, sao rồi? Nè, anh Hồ đâu? Anh Hồ đâu? Cô khóc lóc cái gì chứ? Anh Nhóc Hồ. Hồ. Thằng nhóc cháu lại chạy đi đâu rồi? Anh Hồ. Mọi người nhìn kìa. Đó là gì vậy? Mọi người nhìn đi. Nhóc Hồ. Tôi biết là anh không chết được mà. Còn cười được nữa. Là A Cổ đã cứu tôi đó. Đa Linh à, cái này tặng cô nè. Ý cô là cô thuộc về Đại Dương phải không? Nam Hải quy hư, giống như một giấc mơ. Có thể để ý tới cảm nhận của người già được không? Một đôi một cặp. Khó chịu quá. Tôi muốn về nhà. Sao mà về được? Đợi thôi. Đợi cái gì? Đợi tàu. Tàu gì chứ? Tàu ma đó. Không phải chứ. Lại nữa hả? Phim được lồng tiếng bởi Bosi Media Bắc Kinh.